Còn cái ông này cứ loay hoay ông không đòi hỏi mình. Chìa khóa không có đâu. Đó, ông quản thấy chìa khóa chưa?
cái vé cái vé trong đây con để pin tại dự phòng đồ vật có giá trị nha. Ok. Cho rồi anh lên lầu đi, hành lý hẹn mang vô nha. Sát không lên.
giờ như nào? Bưng để chờ bơ. Ngồi lấy ra thôi. Không ngồi đó đâu. Lần tới giữa ăn tối trước. Dạ. Vào ha. Ok.
Em đi đâu anh cờ gì? Anh cờ này. Được.
Ba. Cầm đeo khẩu trang thì em ăn có khẩu trang. Có thì em chọn. Âm vàng trường đại nhạc. Đây đâu? Uống qua rồi bằng sau á. Dạ, mình cho phía sau này. Dạ, chị có cái túi nhỏ chị vui lòng cho xuống chân ghế hộ em nhé. Dạ, em chào anh. Thưa anh ngồi ghế số bao nhiêu vậy ạ? Số 33 em. 33A. Chị free rồi. Ok. Ok. Thank you. You sweet. Good job. Thôi. Đây, bạn cái. Xin lỗi. Rất quan trọng. Bạn chính là người quyết định tương lai của mình. Đừng quên hưu trí sớm để tận hưởng cuộc sống theo cách riêng của bạn. Dragon Capital. Khi đưa ba lô của chị để lên trên kia. Đặt để mấy phút đấy. Từ viết tắt Vietnam Airlines cung cấp khăn lau tay trước cồn 65 độ có tác dụng kháng khuẩn. Viết tắt lưu ý không sử dụng lau mạnh, hướng dẫn cẩn thận cho trẻ em và người cao tuổi đi cùng trước khi sử dụng. Xin cảm ơn sự hợp tác của quý khách. Ladies and gentlemen, we have taken antibacterial and wipes containing 55% alcohol. Please don't use on your face and keep out until last reach. Thank you. Còn cái nào? 30 rồi. Đi nhau phạt. Đừng có rớt cái đó, rớt tiền này, đừng rớt cái đó.
Cabin crew on slashing project. Hành khách không được phép hút thuốc hoặc sử dụng thuốc lá điện tử trên tất cả các chuyến bay của Vietnam Airlines. Khi khách vui lòng để hành lý xách tay trong ngăn đựng hành lý phía trên hoặc dưới ghế phía trước, không để hành lý trên lối đi và khu vực cửa thoát hiểm. Please stow your hand luggage in the overhead emergency exit. Đề nghị quý khách tắt điện thoại di động, các loại máy thu, phát sóng và các thiết bị điện tử xách tay hoặc chuyển sang chế độ trên máy bay và yên lặng. Your mobile phones, receiver, transmitter devices, and portable electronic equipment must be turned off or switched to flight mode and silent mode until disembarking. Khách không được xả Crew check cabin, airline phone check off.
xe để bằng mãi lấy ba lô cái ngoài ẩm không. Thank you. Cảm ơn anh chào. Ai cho bạn kia? Ai chạy lên nhà này? Thank you. Bên xích nồi